Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 44, số khép lại cho tuần từ mùng 5 cho đến 12 tháng 12 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ 13 cho đến 19 tháng 12. Trước tiên, chương trình xin lưu ý rằng chương trình luôn có phụ đề bằng nhiều thứ tiếng thông dụng trên thế giới để tiện cho việc theo dõi chương trình. Ngoài ra, đối với những quý vị và các bạn thường xuyên theo dõi chương trình qua podcast, chúng tôi vẫn khuyến khích các bạn quay trở lại kênh YouTube Trần Khắc Minh và xem lại video này để có thể tiện theo dõi những biểu đồ được phân tích trong chương trình, cũng như là có một cái hình dung chính xác hơn và cụ thể hơn về những thị trường mà các bạn đang tham gia. Thưa ông Trần Khắc Minh, trong tuần vừa qua có vẻ như chúng ta không có bất kỳ tin tức nào gây đáng chú ý trên thị trường tài chính thế giới. Vậy thì ông có muốn lưu ý về vấn đề gì hay không thưa ông? Vâng, chúng ta bắt đầu số 44. Như vậy, trong tuần vừa qua không có quá nhiều tin tức quan trọng trên thị trường tài chính quốc tế. Toàn bộ sự chú ý của thị trường tập trung vào số liệu CPI được phát hành kỳ cuối cùng trước khi kết thúc năm của Mỹ, thì chúng ta thấy rằng CPI đã tăng lên đến 6,8% tính theo cùng kỳ năm ngoái. Đây là mức tăng nhanh nhất kể từ năm 1982 trong nền kinh tế Mỹ. Đồng thời Core CPI cũng tăng lên mức 4,9% tính theo năm, cũng là mức cao nhất tính từ năm 1991. Trong một cái danh mục dành cho nhóm tạm thời thì các nguyên nhân dẫn đến lạm phát ngày càng rộng hơn, thay vì chỉ có một vài danh mục mà bị ảnh hưởng bởi đại dịch. Ngay cả chi phí về hàng hóa và dịch vụ đều tăng, cũng như là giá thực phẩm và năng lượng vân vân. Nói chung, chúng ta thấy rằng là theo biểu đồ thì tất cả mọi thứ đều tăng giá. Như vậy nó củng cố cho một cái ý nghĩ rằng ở mức độ lạm phát tăng vọt mà không phải là nhất thời. Cái này thì Fed đã công nhận là không phải là nhất thời. Và trong một mức độ thất nghiệp giảm mạnh, nếu là một chính sách tiền tệ kiểu cũ dựa vào mô hình của quy tắc Taylor thì mọi thứ sẽ khác một chút ngay lập tức, và sử dụng Core CPI của ngày hôm nay. Tất nhiên là chưa có cái Core PCE chưa được cập nhật, thì ước tính là lãi suất hiện tại của Fed phải xấp xỉ ở mức 9,15% thì mới phù hợp với tình huống của nền kinh tế hiện tại của Mỹ. Vậy thì chúng ta hãy tập trung theo dõi trong kỳ họp tiếp theo, và cũng là kỳ họp cuối cùng trước khi kết thúc năm của Ủy ban thị trường mở FOMC sẽ diễn ra vào ngày 14 và ngày 15 tháng 12, tức là diễn ra vào tuần tiếp theo. Quyết định như thế nào? Theo kỳ vọng chung của thị trường thì có thể là Fed sẽ tăng gấp đôi mức độ tapering để sớm chuẩn bị cho kỳ tăng lãi suất sớm hơn dự định rất nhiều. Và nếu như FOMC quyết định như vậy thì rất có thể ngay đầu quý 2 năm 2022 thì chúng ta sẽ được chứng kiến kỳ tăng lãi suất đầu tiên của Fed. Tất nhiên ở đây cũng không thể chắc chắn được, bởi vì nó còn tùy thuộc vào mức độ rủi ro của dịch Covid có vẻ đang ngày càng tăng tốc ở Mỹ. Và cũng theo số liệu về Covid thì chúng ta thấy là khu vực Eurozone có vẻ như làn sóng thứ tư
dịch Covid đã chững lại và có xu hướng suy giảm. Đây cũng là một cái tin khá tích cực cho nền kinh tế châu Âu trong năm 2022 sắp tới. Chúng ta sẽ hết sức lưu ý đến cuộc họp của Ủy ban Thị trường Mở FOMC, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ vào ngày 14 và ngày 15 tháng 12 tuần tiếp theo. Đối với những thị trường mà chúng ta thường hay theo dõi như là thị trường hàng hóa, thị trường tiền tệ, thị trường cryptocurrency, chỉ số Crypto Major Index hay là chỉ số đồng đô la Mỹ DXY, vân vân, ông có lưu ý gì hay không thưa ông? Chúng ta đi vào phân tích các thị trường quen thuộc, nhưng có lẽ là trong tuần tiếp theo này chúng ta cần tập trung mọi chú ý đến biến động của sức mạnh đồng đô la Mỹ DXY hay còn gọi là USD Index. Trong tuần tiếp theo này thì Ủy ban Thị trường Mở FOMC sẽ đưa ra quyết định là kế hoạch tapering sẽ như thế nào. Theo nhiều suy đoán thì có thể là sẽ tăng gấp đôi so với kế hoạch, và như vậy nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp ngay lập tức đến DXY. Trong ngắn hạn thì chúng ta đã thấy là trong tuần vừa qua thì DXY đã kiểm lại ở phía trên mức 96.55 và sau đó có lui xuống. Hiện nay thì được đánh giá là sideways, chờ quyết định của FOMC, chờ quyết định của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ về chính sách tiền tệ sắp tới. Đánh giá trong ngắn hạn, DXY nếu như breakout xuống dưới 95.52 và mọi điều chỉnh của nó đều ở phía dưới mức này thì nó sẽ tiếp tục suy giảm về khu vực 95 đến 94.79 hoặc thấp hơn. Ngược lại, nếu breakout hẳn lên trên mức 96.92, mọi củng cố đều ở trên mức này thì DXY có khả năng tăng tiếp lên khu vực 98 đến 98.28 hoặc cao hơn một chút nữa. Chúng ta hết sức lưu ý chỉ số này. Cặp tiền euro đô la Mỹ trong tuần vừa qua thì không có gì biến động quá bất thường, và chúng ta đánh giá ngắn hạn cặp tiền này nếu breakout lên trên và mọi củng cố của nó ở trên mức 1.15 thì cặp tiền này sẽ tăng trưởng lên mức 1.17 cho đến 1.19 hoặc cao hơn. Ngược lại, nếu breakout xuống dưới và mọi điều chỉnh của nó đều ở dưới mức 1.1188 thì cặp tiền này có thể lùi về mức 1.11 cho đến 1.1073 hoặc thấp hơn một chút. Cặp tiền đô la Mỹ Yên Nhật thì tiếp tục vẫn đang củng cố ở trên mức 112.5. Nếu mức 112.5 không bị vi phạm và mọi củng cố đều ở trên mức này thì cặp tiền đô la Mỹ Yên Nhật vẫn có khả năng tăng trưởng tiếp lên 116 cho đến 118. Ngược lại, nếu breakout xuống dưới 112.5 và các điều chỉnh đều ở dưới mức này thì cặp tiền này sẽ thoái lui về khu vực 110.6 cho đến 109.7 hoặc thấp hơn một chút. XAU, vàng chỉ số. Chúng ta thấy trong tuần vừa qua thì vàng đi sideways ở trong khu vực khá hẹp, từ 1761 lên đến 1700, xấp xỉ 1790. Dự báo trong tuần tới vàng cũng sẽ ảnh hưởng rất lớn bởi sức mạnh đồng đô la Mỹ. Như vậy chúng ta cũng hết sức lưu ý đến cuộc họp của Ủy ban Thị trường Mở FOMC vào ngày 14 ngày 15 tháng 12. Và trong trường hợp vàng vượt qua
hẳn mức 1.801 đô la Mỹ một ounce. Nó có thể tăng trưởng lên khu vực 1.832 cho đến 1.875 đô la Mỹ một ounce hoặc cao hơn một chút. Ngược lại, nếu vàng bị bẻ gãy mức 1.761 đô la Mỹ một ounce thì nó có thể thoái lui về khu vực xấp xỉ 1.720 đô la Mỹ một ounce hoặc thấp hơn. Dầu thô chuẩn WTI trong tuần vừa qua thì dầu thô đã vượt qua được mức 70 và nhưng vẫn chưa vượt qua được mức 73.9. Trong tình huống tuần tiếp theo thì nếu dầu vượt qua mức 73.9 đô la Mỹ một thùng và củng cố ở trên mức này thì dầu thô có thể tăng trưởng lên khu vực 76.6 cho đến 78.6 đô la Mỹ một thùng. Ngược lại, nếu breakout hoặc xuyên thủng rồi tiếp tục điều chỉnh ở dưới mức 67.84 đô la Mỹ một thùng thì dầu thô có thể thoái lui về khu vực 62.42 cho đến 60 đô la Mỹ một thùng, thậm chí là thấp hơn. Cuối cùng, thị trường tiền mã hóa. Thông qua chỉ số Crypto Major Index thì chúng ta đã thấy rằng trong tuần vừa qua, chỉ số này đúng như dự báo từ hai số trước là đã hình thành mô hình vai đầu vai, một mô hình kỹ thuật rất đáng tin cậy trong thị trường tài chính. Như vậy thì chỉ số này có thể điều chỉnh lên một chút, nhưng về cơ bản thì dự báo chỉ số này sẽ tiếp tục đi xuống khu vực 188 cho đến 185 trong trường hợp không thể vượt qua được mức 233. Còn nếu vượt qua được mức 233 thì có thể sẽ khác đi. Đó là những đánh giá sơ bộ ngắn hạn về các thị trường chúng ta vẫn đang quan tâm theo dõi. Chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở số sau. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần này mọi sự chú ý sẽ đổ dồn về cuộc họp cuối cùng trong năm của Ủy ban Thị trường Mở FOMC vào ngày 14 và ngày 15 tháng 12. Tuy nhiên, trước đó chúng ta cũng cần chú ý theo dõi và để ý những tin tức liên quan đến PC và Core PC, thước đo lạm phát ưa thích của Fed. Kỳ vọng tăng tốc tapering và liệu tăng lãi suất có thể được đưa ra sớm hay không sẽ phụ thuộc vào sự đánh giá của Fed về sự toàn dụng của thị trường lao động cũng như là liệu dịch Covid có được khống chế hay không. Ngoài ra thì vào hết tuần này chúng ta sẽ bước vào gần kỳ nghỉ Noel cũng như là kỳ nghỉ Tết Dương lịch. Vậy nên thị trường sẽ giảm thanh khoản. Và lúc này, quý vị và các bạn và các nhà đầu tư cần phải chú ý thận trọng khi giao dịch trong lúc thị trường có thanh khoản yếu. Các bạn hãy cùng quay trở lại chương trình vào thứ Hai tuần sau để chúng ta cùng phân tích cũng như là đưa ra những lưu ý tiếp theo cho thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.